Chào mừng các anh chị và các bạn đã quay lại với kênh YouTube của Máy Xây dựng Hồng Nhiên. Trong chương trình hôm nay thì Nhiên lại giới thiệu với các anh chị một cái sản phẩm của thương hiệu Stanley, một thương hiệu của Mỹ nữa, là một cái con máy khoan tầm giá thấp. Có thể nói là khoan 13 ly mà tầm giá thấp. Thì các anh chị có thể là lưu ý, có thể là mua con máy này với mức giá là 800.000 thôi. Nhưng mà nó là hàng chính hãng và được bảo hành 2 năm. Nếu ở tầm phân khúc 800.000 mà được bảo hành phải 2 năm thì các anh chị thấy là một cái mặt hàng cũ bây giờ nó cũng khá là cao, mà mặt hàng mới được bảo hành như thế thì các anh chị có thể sở hữu một con máy như thế này thì hoàn toàn là hợp lý với tầm phân khúc này. Thì trước tiên các anh chị thấy một cái thùng cực kỳ là chắc chắn. Trước tiên 800.000 các anh chị có một cái thùng, chưa cần biết cái máy khoan nó như thế nào, nhưng mà có thùng đựng đồ nghề là thấy là thích rồi. Chỉ 800.000 thôi. Thì con này á, là cái mã của nó là cái mã nó SDH600 của hãng Stanley, với công suất là 550W và cái đầu kẹp nó là 13mm, điện thế là 220 tới 240, tần số 60 Hz. Nó chạy ở tốc độ không tải là từ 0 cho tới 2.900 vòng trên 1 phút. Và cái tốc độ lực đập của nó thì cực kỳ là khủng, là 49.300 EPM, đầu kẹp 13mm. Tuy là thương hiệu của Mỹ nhưng mà hiện tại đang được lắp ráp và sản xuất tại Trung Quốc. Với cái khả năng khoan của nó, khi nó khoan gỗ thì các anh chị thấy là 25mm, và khoan kim loại là 13mm, và khoan bê tông là 13mm. Đó, đầu kẹp thì từ 1,5 ly tới 13mm. Đó, các anh chị thấy gô to thì 100% là dây đồng. Nó có chế độ là đảo chiều, bê tông sắt và chế độ bảo chiều. Thì con này là hôm trước, thực sự mà nói á, hôm trước là Nhiên đã từng giới thiệu con này rồi. Nhưng mà cái con này lần trước Nhiên giới thiệu bán với mức giá là 980.000. Do lần trước nó có hỗ trợ chúng ta những cái mũi khoan, những cái mũi khoan để ở đây. Thì có cái búa nữa. Thì cái nếu các anh chị nào mà thấy là có muốn đồ nghề đầy đủ thì mình mua cái con đó. Cái con đó thì giá là 980.000, có đầy đủ bộ đồ nghề. Còn có con này giá chỉ 800.000 thôi, thì nó không có bộ đồ nghề. Thì con này lần trước á, là Nhiên đã test con này rất là kỹ, các anh chị xem rồi, và Nhiên đã mở bên trong nó ra luôn. Thì cái con này thực sự nó cùng là một mã với con lần trước thôi, không thay đổi gì cả. Nhưng mà khác biệt là có đồ nghề và không có đồ nghề, không có thêm phụ kiện. Phiếu bảo hành của nó, tem bảo hành của nó là được bảo hành 2 năm. Đó, Stanley là được bảo hành 2 năm sau ngày 1 tháng 9. Thì chương trình đó Nhiên cũng giới thiệu rồi. Thì cái chế độ mà rút thăm trúng thưởng đó thì hết tháng 9 rồi, thì đáng lý là nó không còn nữa các anh chị. Trong vòng tháng 9 thì có chương trình đó, nhưng mà hết tháng 9 không còn chương trình rút thăm trúng thưởng nữa. Thì bây giờ là Nhiên cũng khoảng tại do Nhiên làm là sau nửa tháng 9 Nhiên mới làm chương trình đó, nhưng không làm từ đầu tháng 9, nhưng mà Nhiên làm sau nửa tháng 9. Nên là bây giờ Nhiên bị mất khoảng là 15 ngày, là Nhiên bị trễ hơn so với những anh em đồng nghiệp khác. Thì bây giờ chương trình này Nhiên vẫn kéo dài còn khoảng 30 người nữa thì Nhiên mới đủ được 100 người để Nhiên làm chương trình rút thăm trúng thưởng. Thì nếu các anh chị có nhu cầu về một cái sản phẩm mà hàng chính hãng thì để Nhiên test thử cho các anh chị xem. Bây giờ thì Nhiên không test thực tế nữa, thì do là lần trước Nhiên test rất kỹ về con này rồi. Nếu các anh chị nào chưa xem có thể là vào video của Nhiên xem lại. Thì bây giờ các anh chị thấy nè, nó có điều chỉnh tốc độ. Nhiên bấm nhẹ là nó chạy chậm, và Nhiên bấm mạnh là nó chạy mạnh. Đấy, chạy rất là êm. Thì đây là cái nút để các anh chị đó nhấn vào nút khóa đó, nút khóa công tắc đó, thì các anh chị có thể là điều chỉnh. Con này nó hay một cái là được điều chỉnh tốc độ nữa. Đó, các anh chị thấy điều chỉnh tùy ý. Tuy là điều chỉnh vô cấp nhưng mà có tốc độ điều chỉnh tùy ý nữa, điều chỉnh từ chậm tới lẹ luôn, đảo chiều. Đó. Và đây là chức năng búa, bên này nó khoan sắt, tức là các anh chị đẩy qua bên khoan sắt thì nó khoan êm. Đó, còn các anh chị mà đẩy qua chức năng bê tông thì nó sẽ búa, có hình cây búa, đầu kẹp 13mm. Đó, rất là ok. Thì lần trước là Nhiên đây là các anh chị thấy búa nè. Đó. Đó, các anh chị nghe nó kêu thấy không? Còn đẩy qua này nó rất là êm. Đó, nó rất là êm. Thì nó có tay nắm trợ lực cho chúng ta khóa khoan. Thì con này lần trước Nhiên review rất kỹ, nên là lần này là Nhiên không test cho các anh chị xem nữa. Thì là lần trước Nhiên cũng có mở bên trong ruột của nó ra. Có nhiều anh chị hỏi là Nhiên nó bằng đồng hay bằng nhôm. Thực sự Nhiên đã nói với các anh chị, những cái hãng cao cấp
như những cái hãng bình thường thôi mà cao cấp thôi, nó có một thương hiệu riêng thôi, nó đã làm là dây đồng rồi, nó làm là nó cái chất lượng của nó là nó phải khẳng định được cái chất lượng thương hiệu, nên nó làm dây đồng 100%. Huống chi những con máy như thế này thương hiệu Stanley của Mỹ thì nó làm, các anh chị biết là nó không có làm dây nhôm, nó làm 100% dây đồng. Nhưng mà ở chỗ tại sao có nhiều người không hiểu, nhiều người không làm trong nghề, không nắm kỹ thuật lâu thì nhiều người không hiểu tại sao là DeWalt và Stanley nó bảo hành cao như vậy, nó không sợ hay sao. Ở Việt Nam mình xài rất là lạm dụng một cái máy đôi khi làm tùm lum thứ luôn. Nhưng mà tại sao DeWalt và Stanley nó không sợ, nó vẫn bảo hành rất là cao. So với Bosch và Makita thì nó bảo hành 6 tháng hoặc cùng lắm chỉ là 1 năm. Nhưng mà DeWalt, Stanley thì các anh chị, nếu mà những anh chị nào làm trong nghề thì sẽ hiểu được. Có thể là dây đồng của nó làm một cái công nghệ dây đồng chống cái nhiệt độ rất là cao. Cái nhiệt độ của nó có thể là lên rất là cao mới đánh thủng được cái dây đồng của nó. Thì nhiều anh chị có thể làm nghề thấy được một cái máy mài của hãng DeWalt, khi mà nó xài đó, nó xài mà cái bạc đạn hay là cái sa to nó bị lỏng, nó sẽ bị cạ, nó sinh nhiệt, nó bị cạ. Mà như nói là cái rotor nó cạ giống như là nó cạ láng luôn, nó cạ đen thui cái rotor luôn. Nhưng mà khi đó cái dây đồng nó không đánh thủng, nó cạ chảy nhựa luôn, nhưng mà nó vẫn chạy rất là tốt, nó không cháy, nó không có hư cái dây đồng đó. Đó là cái lý do mà tại sao là những thằng hãng khác, có thể là những hãng lớn luôn nữa, nhưng mà nó bị cạ là nó sẽ dẫn đến nó cháy. Nhưng mà những con này, các anh chị ở miền Bắc là hay dùng từ là sát cốt đó, thì ở trong miền Nam này thì sử dụng là cái từ là bị cạ rotor đó, bị cạ, bị giống như là nó hai cái nó cạ với nhau thì nó sẽ sinh nhiệt và nó sẽ cháy đi cái cuộn dây. Nhưng mà bây giờ cái thằng này nó làm rất là hay ở chỗ đó, dây đồng nó công nghệ rất là cao, những anh em trong nghề là sẽ hiểu được. Thì cái do đồng nó cao, do đó là nó không có cháy được. Nhưng mà cái bảo hành của hãng không bao giờ, các anh chị biết những cái hao mòn ai cũng có sẽ một cái quy định, nếu nó đã bảo hành tới đó, nhưng đảm bảo các anh chị nó sẽ quy định được là cái máy này nó bảo hành những cái gì. Đó là những cái điều kiện bên hãng. Giống như các anh chị xài lâu ngày nó mòn cái đầu khoan này, hay là nó mòn cái bạc đạn ở đây nó sẽ bị gơ, thì những cái đó bạn không bao giờ bảo hành được các anh chị. Cái đó là hao mòn theo thời gian thì không thể nào hay là than hết, làm sao ta bảo hành được, các anh chị nghĩ đúng không? Nên đó là những cái quy định của hãng. Nhiên nghĩ là nó như vậy. Thực sự tới giờ là Nhiên chưa có nắm được chính sách là bảo hành của hãng nó bảo hành về cái phần gì, là Nhiên chưa có trao đổi với bên hãng, là chương trình này nó mới ra thì Nhiên lu bu không có trao đổi gì bên hãng cái vấn đề đó. Nhưng mà đó là Nhiên nói đảm bảo cái chương trình đó nó bảo hành các anh chị như vậy. Thì các anh chị có nhu cầu về sản phẩm cứ liên hệ trực tiếp với Máy Xây Dựng Hồng Nhiên. Và nếu các anh chị có nhu cầu về những video clip mới thì các anh chị tìm hiểu thì hãy nhấn đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo. Nếu mà các anh chị yêu thích Nhiên thì nhớ cho Nhiên xin một like. Và bây giờ Nhiên xin chào và hẹn gặp lại các anh chị vào những video kế tiếp. Hãy gọi điện cho Máy Xây Dựng Hồng Nhiên để sở hữu con máy này nha các anh chị. Rất là cảm ơn và bây giờ Nhiên xin chào các anh chị. Xin chào ạ.